Xin chào các bạn, chào mừng bạn đến với kênh của Ni. Ni rất vui khi được gặp lại bạn trong video hôm nay. Hôm nay Ni chia sẻ mẫu móc mới của Ni. Đây là gợi ý của các bạn đã gửi đến cho Ni. Và hôm nay Ni đã hoàn thành xong video để gửi tặng đến các bạn rồi. Ni hy vọng là các bạn sẽ thích mẫu móc này. Ni cảm ơn các bạn đã yêu thương, like và đăng ký kênh của Ni nha. Ni chúc bạn có một sản phẩm đẹp. Chúc bạn luôn vui vẻ, hạnh phúc và bình an nha. Đây là sợi len mà Ni móc chú mèo này. Mèo con này thì cũng là mèo con mà Ni móc trong video nha. Đây là sợi len này có kích cỡ là 3mm. Và sản phẩm có chiều cao là tính cả tay luôn nha. Mình tính tới tay nè là 20cm. Đây là sợi len mà Ni sử dụng để móc 3 chú mèo con này. Sợi len này có kích cỡ là 0,5mm nha. Và để móc 3 chú mèo con này thì Ni đã chập đôi cái sợi len này lại. Cách Ni hay sử dụng để chập đôi sợi len á là một sợi len á mình lấy ở ngoài này, ở ngoài nó cuộn len có một đầu len nè, và một đầu len là mình lấy ở trong cái lõi của cuộn len nha. Thì trong đây có một đầu len nè, và mình sẽ cùng một lúc móc hai cái sợi len này lại cùng một lúc nha. Để móc hai sợi len này cùng một lúc thì Ni sử dụng đầu kim là 1.0 nha. Thì 3 chú mèo con này cho ra sản phẩm có chiều cao là 10cm nha, tính cả tay nha. Đây là sợi len Ni sử dụng để móc mèo con lớn. Đây là len nhung và có kích cỡ là 5mm nha, cho ra chiều cao là 40cm nha. Trong video trước thì Ni đã chia sẻ mẫu mèo con với tư thế là đứng, thì Ni có để đường link ở dưới phần mô tả nha. Khi móc các bạn sử dụng sợi len và loại len tùy thích của các bạn nhé. Hàng thứ nhất bắt đầu có 3 mũi móc xích. Một, hai, ba. Mũi móc đầu đâm kim vào móc xích thứ hai. Móc xích 1 bỏ qua, đâm kim vào móc xích 2. Móc 1 mũi móc đơn. Đây là mũi móc đầu của hàng số 1 nha. Ni sẽ đánh dấu bằng một sợi len khác màu nha. Ở mũi móc bên cạnh nè, móc 3 mũi móc đơn cùng một chân móc. Một, hai, ba. 3 mũi móc đơn cùng một chân móc nha. Ở cái móc xích đối diện nè, bây giờ mình sẽ móc một mũi móc tăng vào cái móc xích, vào cái cạnh đối diện này nha. Một mũi móc tăng là móc 2 mũi móc đơn cùng một chân móc nha. Kết thúc hàng 1, móc một mũi móc trượt nhỏ xíu vào mũi móc đầu của hàng. Mũi móc đầu là mũi móc mà mình đã đánh dấu sợi len nè. Để mũi trượt nhỏ thì kéo căng sợi len nha. Xong hàng 1. Hàng số 2, để bắt đầu hàng mới móc một mũi móc xích nhỏ xíu. Mũi móc đầu tiên là đâm kim vào cái mũi móc mới vừa móc mũi móc trượt nha. Móc 3 mũi móc đơn cùng một chân móc.
1, 2, 3. Tiếp theo ở mũi móc bên cạnh móc 1 mũi móc đơn. Tiếp theo là 2 mũi móc tăng 3. Một rồi nè. Hai. Tiếp theo có 1 mũi móc đơn, 1 mũi móc tăng 3. Kết thúc hàng móc 1 mũi móc trượt vào mũi móc đầu. Kết thúc mỗi hàng đều móc 1 mũi móc trượt nhỏ vào mũi móc đầu nha. Xong hàng số 2. Hàng số 3, để bắt đầu hàng mới móc 1 mũi móc xích nhỏ xíu. Bắt đầu hàng số 3 có 2 mũi móc đơn. Mũi móc đầu là luôn luôn đâm kim vào mũi móc mà mình mới vừa móc mũi móc trượt này nha. 1, 2. Tiếp theo có 2 mũi móc tăng. 1, 2. Tiếp theo có 2 mũi móc đơn. 1, 2. 1 mũi móc tăng 3. 2 mũi móc đơn. 2 mũi móc tăng. 1, 2. 2 mũi móc đơn. 1 mũi móc tăng 3. Kết thúc hàng luôn luôn móc 1 mũi móc trượt nhỏ xíu vào mũi móc đầu nha. Kéo căng sợi len nè. Xong hàng số 3. Hàng số 4, để bắt đầu hàng mới móc 1 mũi móc xích nhỏ xíu. Bắt đầu hàng 4 có 5 mũi móc đơn. 'Mũi móc tiếp theo Ni sẽ đánh dấu bằng một sợi len nha. Tiếp theo có 8 mũi móc đơn.
2 mũi móc tăng, 6 mũi móc đơn, kết thúc hàng. Hàng số 5 bắt đầu có 2 mũi móc đơn, 2 mũi móc giảm. Mũi móc giảm là mình móc 2 mũi móc đơn giảm còn 1 nha. Kéo căng sợi len khi móc mũi móc giảm nha. 1, 2, 2 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm 3. Móc giảm 3 là 3 mũi móc đơn sẽ giảm còn 1 nha. Kéo căng sợi len nha. Tiếp theo có 4 mũi móc đơn. Kéo căng sợi len này nha. 1, 2 mũi móc tăng, 1, 2. Tiếp theo có 4 mũi móc đơn, 1 mũi móc giảm 3. Móc giảm 3 là 3 mũi móc đơn sẽ giảm còn 1 nha. Kết thúc hàng. Xong hàng số 5. Hàng số 6 bắt đầu có 8 móc đơn, 10 móc tăng, 2 móc đơn. Kết thúc hàng. Hàng số 7 bắt đầu có 8 móc đơn, tiếp theo có cụm 1 đơn 1 tăng lặp lại 2 lần len màu trắng nha. 1 móc đơn này,
một móc tăng nè, mình có cụm nè, một móc đơn và một móc tăng lặp lại 2 lần. Ni có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm một lần nữa nha. Một móc đơn, một móc tăng. Tiếp theo, mình sẽ đổi qua len màu xám nha. Tiếp theo mình có cụm một đơn một tăng lặp lại 2 lần với len màu xám. Một đơn, một móc tăng nè, và lặp lại một lần nữa. Một móc đơn, một móc tăng. Tiếp theo mình sẽ đổi qua len màu trắng. Có cụm một đơn một tăng lặp lại 2 lần. Và lặp lại một lần nữa. Tiếp theo có cụm một đơn một tăng lặp lại 2 lần len màu xám. Một đơn một tăng lặp lại 2 lần len màu trắng. Hai mũi móc đơn. Kết thúc hàng. Nếu như mà bạn móc viền tam thể á, thì cái bên chỗ này nè, cái bên màu len bên này đã đổi qua màu len khác nha. Nên có để công thức ở trên ở trong video nha. Số 8. Bắt đầu có 13 móc đơn màu trắng. Tám móc đơn màu xám.
4 móc đơn màu trắng, 8 móc đơn màu xám, 7 móc đơn màu trắng, kết thúc hàng. Các hàng tiếp theo bạn làm theo công thức Ni để trên màn hình nha. Hàng số 17. Bắt đầu có 8 mũi móc đơn. Tiếp theo có một cụm, một đơn, một giảm lặp lại 2 lần lên màu trắng. Một móc đơn thì một móc giảm, và lặp lại một lần nữa. Một móc đơn, một móc giảm. Tiếp theo có cụm một đơn một giảm lặp lại 6 lần lên màu xám. Cái cụm này nè lặp lại 6 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa nha. Lặp lại lần thứ hai, lặp lại lần 3, lặp lại lần 4, lặp lại lần 5, lặp lại lần 6, tiếp theo có cụm một đơn một giảm lặp lại 2 lần lên màu trắng. Tiếp theo có 2 mũi móc đơn lên màu trắng. Kết thúc hàng. Hàng 18.
Hàng số 19. Mình có một cụm 4 móc đơn, 1 móc giảm lặp lại 2 lần, len màu trắng nha. Một nè, 2, 3, 4. 4 móc đơn và tiếp theo là 1 móc giảm. Và lặp lại thêm một lần nữa nha. 1, 2, 3, 4. Một móc giảm. Tiếp theo có 2 móc đơn len màu trắng. Cắt cái sợi len màu xám luôn nha. Cái mắt này đối với sợi len 30 này thì Ni sử dụng mắt có kích cỡ là 15 mi nha. Với sợi len nhỏ này thì đây là mắt 10 mi nha. Cái mắt này là Ni sử dụng mắt 10 mi nha. Tùy từng sợi len thì các bạn sử dụng kích thước mắt khác nhau nha. Cây mắt mình sẽ gắn ở hàng số 7 nha, ngay chỗ cái điểm mà đổi màu này. Để cho con mắt này nó an toàn hơn á, thì mình đốt cái chân này nha. Mình sẽ đốt cái chân nhựa này thì con mắt nó sẽ khó mà rớt ra được. Mình đốt cái chân này thì cái mắt nó sẽ rất là chắc chắn. Đây có kiểu mắt của mèo được móc bằng len. Để liên kết giữa phần đầu này và phần cơ thể này thì mình sẽ có hai cách để liên kết nha. Cách thứ nhất á, là đây sẽ sử dụng 2 viên nam châm. Một viên nam châm á, là mình gắn ở phần đầu, còn một viên á, là gắn ở phần cơ thể nha. Sử dụng 2 viên nam châm nè để gắn với nhau. Cách thứ hai nha, là mình sẽ sử dụng 2 hạt nút. Tùy theo kích cỡ len mà sử dụng hạt nút có kích cỡ khác nhau nha. Ví dụ như là mèo con đứng này thì với cái len nhỏ thì mình sử dụng hạt nút nhỏ nha, và len lớn thì sử dụng hạt nút lớn nha. Thì thay vì là mình gắn nam châm thì ở đây mình cũng đặt một hạt nút này, và ở ngay cổ này mình cũng đặt một hạt nút nha. Nếu như mà mình sử dụng nam châm để kết dính giữa đầu và phần cơ thể thì nó sẽ, khi mà lắc mạnh thì nó sẽ rớt ra nha. Nếu như mà mình kết nối bằng cái hạt nút này thì rất là chắc chắn và không bị rớt nha. Đối với sợi len lớn thì khi mà mình kết nối giữa đầu và phần cơ thể thì là khâu bằng len luôn nha, khâu bằng len luôn nha. Chứ nếu mà mình sử dụng nút và nam châm thì nó rất là yếu, nó sẽ không giữ được cái đầu nha. Trong video thì Ni sẽ sử dụng với sợi len lớn thì Ni nghĩ là nên sử dụng nút nha, chứ còn viên nam châm thì sợ nó yếu, với lại nam châm này mua cũng đắt lắm, Ni mua ở Shopee nha. Với cái sợi len 30 này thì Ni sử dụng hạt nút là 2 cm nha,
Còn nếu mà sợi len nhỏ hơn thì bạn có thể sử dụng hạt nút nhỏ hơn khoảng 1,5 cm nha. Và một đoạn dây kẽm dài khoảng 20 cm nha. Cái hạt nút này nè, mình sẽ gắn ở giữa hàng 15 và 16 nha. Nếu mà gắn nam châm á, thì mình sẽ dùng keo và dán ở dưới đây nè. Còn hạt nút thì mình cũng để ngay dưới đây nha. Canh ở giữa hai con mắt nè. Nếu mà nam châm mình cũng dùng keo và dán nam châm ở đây nha. Khi mà nhồi bông á, thì nhớ là không để cột bông giữa cái hạt nút và cái mặt len này nha. Hàng số 20 có cụm 3 móc đơn và một móc giảm lặp lại 5 lần. Một móc giảm, 3 móc đơn nè và một móc giảm lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Hàng 21 có cụm 2 móc đơn, một móc giảm, 2 đơn và một giảm lặp lại 5 lần. Ni đã có một lần rồi và Ni sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa nha. Hàng 22 có cụm một móc đơn, một móc giảm, lặp lại 5 lần. Kết thúc hàng 22, Ni không móc mũi trượt ở đây nha. Ni sẽ sử dụng kim. Mũi móc đầu tiên nha, cạnh sau mũi cuối cùng. Hàng số 1 đây nha. Đây hàng số 1 này, hàng số 2 này. Đâm kim ngay cái điểm mà mình làm dấu nè.
Hàng số 1 đây nha. Hàng 1, hàng 2 này. Hàng số 1 này, hàng số 2 này. Bắt đầu là sử dụng len màu xám nha. Hàng thứ nhất có một vòng tròn ma thuật 6 mũi móc đơn. Một mũi móc xích, mũi móc đơn thứ nhất. Hai, ba, bốn, năm, sáu. Kết thúc hàng móc một mũi móc trượt nhỏ xíu vào mũi móc đầu. Kéo căng sợi len để mũi móc trượt nhỏ nha. Xong hàng 1. Hàng số 2, để bắt đầu hàng mới móc một móc xích nhỏ xíu. Ni sử dụng sợi len khác màu để đánh dấu mũi móc đầu của hàng nha. Mũi móc đầu tiên là đâm kim vào mũi móc mà mình mới vừa móc, mũi móc trượt nha. Móc một mũi móc đơn. Mũi móc bên cạnh một mũi móc tăng. Tiếp theo mình sẽ đổ qua len màu trắng nha. Với len màu trắng có một móc đơn và một móc tăng.
Tiếp theo có một đơn một tăng nha. Kết thúc hàng móc một mũi móc trượt nhỏ xíu vào mũi móc đầu. Kéo căng sợi len. Xong hàng 2. Hàng 3. Mình có 3 móc đơn màu xám. Ba móc đơn màu trắng. Ba móc đơn màu xám. Kết thúc hàng. Hàng số 4. Bắt đầu có 2 móc đơn. Một móc tăng. Tiếp theo có 2 móc đơn màu trắng. Một móc tăng màu trắng. Hai móc đơn và một móc tăng màu xám. Kết thúc hàng. Hàng số 5. Bắt đầu có 3 móc đơn và một móc tăng màu xám.
Đây là dây cước loại nhỏ nha. Đây là bàn chải sắt nha. Đi mua ở trong tiệm bán đồ vật liệu xây dựng nha.